Trời đất quay cuồng, vạn vật mất đi màu sắc ban đầu vốn có của nó. Người đàn ông tỉnh lại từ trong giấc mơ. Cậu cảnh giác quan sát xung quanh. Đột nhiên cậu nhìn thấy có một người phụ nữ đang ôm một đứa bé. Tiếng khóc nỉ non của đứa bé thu hút cậu bước lên trước kiểm tra thử. Nhưng lại phát hiện ra chân đã bị dây mây quấn chặt, không thể nào cởi ra được. Càng đáng sợ hơn là một sợi dây leo bỗng nhiên quấn lấy cổ cậu. Lúc cậu cảm thấy mình sắp tắc thở đến nơi, đột nhiên được người bạn đi cùng gọi dậy. Tất cả mọi chuyện vừa rồi dường như chỉ là mơ trong mơ mà thôi. Nhưng tại sao cậu lại mơ thấy cảnh như vậy chứ? Xin chào tất cả các bạn, mình là Ong Mật Review đây. Hôm nay, tôi sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim sinh tồn của Thái Lan tên The Stranded, mắc kẹt. Ở trong ngọn núi xinh đẹp, cây cối trùng trùng điệp điệp. Trên mặt biển bao la rộng lớn có một chiếc thuyền nho nhỏ. Một người đàn ông cởi trần đang ẩn mình dưới đáy biển. Đột nhiên cậu cảm thấy dường như có một trận động đất. Cậu ta vội vàng ngoi lên khỏi mặt nước thì nhìn thấy một đàn hải âu lũ lượt bay qua. Đây là trường học quý tộc nổi tiếng cả nước, tọa lạc trên một hòn đảo xinh đẹp. Những cô cậu bé vui vẻ, tràn đầy tuổi trẻ này sắp tốt nghiệp rồi. Lẽ ra hôm nay là ngày cuối cùng bọn họ ở đây, nhưng vì để có một buổi lễ tốt nghiệp thật khó quên, Dui đã nhờ bố mình dựa vào các mối quan hệ, xin phép cho bọn họ ở lại đến ngày mai mới rời đi. Buổi tối bọn họ phải ở trên đảo mở tiệc. Buổi tiệc bắt đầu. Âm nhạc sập sình, đám học sinh hào hứng nhảy nhót, tất cả đều rất vui vẻ. Nhưng bọn họ không hề biết rằng nguy hiểm đang cận kề ngay trước mắt. Vì chuyện gia đình nên Graham không tham gia buổi tiệc cùng bạn bè. Cậu ngồi nói chuyện với bố nuôi ở bờ biển. Graham đã tốt nghiệp rồi nên bố nuôi muốn giao con dao của bố ruột để lại cho cậu. Lúc đang chuẩn bị nói cho Graham biết thân thế của cậu, đèn đường trên đầu bắt đầu chớp nháy liên tục. Ánh trăng cũng bị mây đen che khuất, tất cả đều cực kỳ quỷ dị. Graham cảm thấy có điều gì đó không ổn, là sóng thần. Nhìn thấy sóng thần đang dần cuốn sạch tất cả, Graham và bố nuôi vội vàng chạy đi, nhưng cuối cùng vẫn chậm một bước. Hai người mắc kẹt ở trong xe dần dần bị nước biển nhấn chìm. Bố nuôi đột ngột qua đời, để lại Graham nỗ lực tự cứu lấy mình, nhưng hiện thực vẫn làm người ta thất vọng. Nước không ngừng dâng lên, nhấn chìm toàn bộ chiếc xe, Graham cũng không thể thoát được. 25 ngày sau, Graham đi từ ngoài biển vào như một vị thần. Hòn đảo nhỏ xinh đẹp trước kia, giờ đây đã trở nên hoang tàn đổ nát. Những đứa trẻ này cũng bị mắc kẹt ở lại hòn đảo. Từ hôm đó đến nay, chưa từng có một người nào tới đây để giải cứu bọn họ. Lẽ nào trên thế giới này chỉ còn lại mình bọn họ thôi sao? Cậu mập này rất muốn biết tại sao Graham lại thoát được, nhưng ngay cả Graham cũng không rõ. Sau khi hòn đảo bị sóng thần càn quét, sóng điện thoại cũng mất, không cách nào liên lạc được với thế giới bên ngoài. Nhưng mọi người không hề từ bỏ, mà vẫn tích cực tìm cách tự cứu lấy bản thân. Mặc dù đồ ăn thức uống bây giờ vẫn chưa gặp phải vấn đề lớn, nhưng con người liên tục ăn các loại hạt ngũ cốc, khó tránh khỏi việc sẽ sinh bệnh. Chuyện này ngầm tồn tại một mối nguy hại rất lớn. May là người duy nhất trong nhóm có chút hiểu biết về y học. Cô tạm thời đảm nhiệm công việc chữa trị, chuyên tâm cẩn thận chăm sóc sức khỏe cho các bạn học. Cuộc sống buồn chán ở trên đảo khiến cho các cặp đôi yêu nhau từ bỏ cả thể diện, công khai thể hiện tình cảm trước mặt mọi người mà không chút ngại ngùng. Hai người bạn học đã vô tình phát hiện ra một thứ rất đáng mong đợi. Một chiếc máy phát nhạc cũ, mang đến một chút màu sắc cho cuộc sống chán nản ở đây. Sau cơn sóng thần, vì để tự cứu lấy mình, mọi người đều đồng ý với lời đề nghị tịch thu điện thoại của Anand. Nhưng đã gần 1 tháng qua rồi mà vẫn không có cách nào tìm thấy sóng tín hiệu. Chuyện này khiến cho những cô cậu thanh niên không có điện thoại trở nên bất an. Hôm nay, mọi người lại bắt đầu cãi nhau, muốn lấy lại điện thoại đang bị tịch thu. Anand nói hết lời cũng không khuyên nổi được các bạn. Thấy cuộc tranh cãi chuẩn bị leo thang, Dui chỉ nói ra một câu đã làm mọi người bình tĩnh lại. Về chuyện dẫn dắt mọi người, quả thật Anand không bằng Dui, cậu không có trái tim của một người lãnh đạo. Ở bên này, cặp đôi Ice và Jin đang nồng cháy với nhau ở trong căn phòng không có người. Đang lúc bước vào đoạn cao trào thì lại có một vị khách không mời mà đến, Arisa. Arisa nói, nếu như hai người muốn quậy tưng bừng thì phải đi chỗ khác. Hai người bọn họ lại không nói lý lẽ, cố ý tiếp tục chuyện ban nãy. Hổ không gầm lại cứ tưởng là Hello Kitty à. Cây búa ở trong tay Arisa không có mắt, nếu như xảy ra đổ máu thì không hay lắm đâu nhỉ. Các học sinh ở đây hình như đều không thích Arisa lắm. Trong đầu của cô thường xuyên hiện ra cảnh một nữ sinh đầy máu nằm trên đất. Trên người của cô ấy có ẩn giấu bí mật gì chăng? Lẽ nào cô ấy đã giết người? Cùng lúc này, Graham và Dui đi tới một căn phòng, giúp tìm những loại thuốc hàng ngày có thể dùng đến. Hai người cảm thấy buồn chán nên đã cùng chơi trò hỏi đáp. Dui hỏi Graham, người muốn giết, muốn cưới, muốn ngủ là ai? Phải nói, muốn cưới đương nhiên phải nhắc đến người được lòng mọi người nhất là May, muốn giết thì là Arisa xấu tính, người muốn ngủ cùng nhất chính là Jin. Dui làm ra vẻ tư tưởng lớn gặp nhau, có vẻ như cậu ấy đã nhìn ra Graham không phải chỉ nói suông mà là thật lòng thích May. Nhưng cùng lúc này, May đang được Anand ôm vào lòng, anh em ngọt xớt. Trên đường hai người đi lấy thuốc về thì nhìn thấy một con thuyền bị mắc ở trên vách đá. Nếu như có thể lấy con thuyền xuống thì có thể tính chuyện đi ra ngoài tìm cứu viện. Vậy thì con thuyền này chính là cứu tinh của mọi người rồi. Hai người quyết định đi lên xem xét tình hình.
Lúc đang leo lên thì Rui vô tình bị trượt chân, rơi xuống dưới. Graham vội vàng dìu cậu ấy đến phòng y tế. Nhưng người chỉ biết một chút kiến thức về chữa bệnh như May, chưa từng gặp phải chấn thương nào nặng nên không có kinh nghiệm xử lý những sự cố như này. Nhìn thấy xương sườn bị gãy như muốn lòi ra ngoài và những vết bầm ở thắt lưng, May nghi ngờ là bị tổn thương phổi. Trường hợp này phải dùng kim đâm vào khoang ngực, giải phóng khí trong phổi ngay lập tức. Nhìn thấy May chuyên tâm như vậy, Rui vẫn còn hơi sức vui vẻ trêu chọc Graham, chọn May không tồi đâu. May run rẩy cầm cây kim lên, nhưng mãi không dám ra tay. Thần may mắn không hề đến với chàng trai vui vẻ này. Lúc May chuẩn bị ra tay thì Rui đã chết rồi. Nhìn thấy cậu bạn thân thiết hàng ngày chết trước mắt mình, hai người cực kỳ đau khổ. Nếu như lúc đó cậu có thể túm lấy tay Rui kịp thì chuyện này đã không xảy ra rồi. Chuyện đã như vậy, bây giờ cậu buộc phải hoàn thành nguyện vọng của Rui. Cuối cùng, cậu nói cho Anan biết suy nghĩ của mình. Cậu phải dẫn mọi người tới lấy chiếc thuyền kia xuống, đi ra ngoài tìm cứu viện. Anan cảm thấy cậu bị điên rồi. Bờ biển gần nhất cũng cách nơi này tận hơn 100 km. Chỉ dựa vào một chiếc thuyền nhỏ ra khơi, khác nào tự tìm đường chết. Trong tang lễ của Rui, mọi người đều khóc hết nước mắt, không chỉ vì Rui mà còn là vì những mối nguy hiểm còn chưa biết đến. Tất cả mọi người đều không biết sự cố lần sau sẽ xảy ra trên người ai. Mà lúc này, Graham cũng nhận ra thứ gọi là hai mặt là như thế nào. Ở trong phòng, Anan lời lẽ ngay thẳng nói rằng thuyền nhỏ ra khơi không an toàn, nhưng bây giờ đứng ở trước mặt các bạn học thì lại nói mình phát hiện ra một chiếc thuyền nhỏ trên vách đá. Bọn họ phải hợp sức để chuyển cái thuyền xuống. Đó chính là hy vọng duy nhất để thoát ra khỏi hòn đảo này. Mọi người lập tức hừng hực khí thế trở lại. Chỉ có một mình Graham là cảm thấy trong lòng rối như tơ vò. Cái đồ tồi tệ, ngay cả công lao của người mất cũng muốn cướp, đáng đời trước đây không có ai tín nhiệm cậu ta. Buổi tối, Anan phát lại điện thoại cho mọi người. Mặc dù pin điện thoại đã gần hết, nhưng mọi người vẫn mở điện thoại lên để ôn lại những ký ức vui vẻ trước đây. Nghe những bài hát mà mình yêu thích, xem những bức ảnh của gia đình, tua đi tua lại những đoạn video ngọt ngào. Tất cả đều như đang trở về quá khứ. Mặc dù biết rõ không có sóng điện thoại, nhưng vẫn nhắn tin báo bình an cho người nhà. Tất cả những thứ này đều chứng tỏ niềm tin muốn sống tiếp của mọi người. Dưới lời đề nghị của cậu bạn, mọi người đã dùng chút pin ít ỏi cuối cùng, chụp cho tất cả mọi người một tấm hình. Ở bên này, Graham đang ngồi trên một tảng đá nghe đoạn tin nhắn mà bố nuôi đã gửi cho mình. Bố nuôi từng nói, nội dung bên trong là sự thật về thân thế của anh, nhưng hình như nội dung lại không được như kỳ vọng. Đúng vào lúc Graham nghe tới đoạn quan trọng nhất, điện thoại lại hết pin, rồi sập nguồn. Chưa được bao lâu, gió nổi lên ở khắp nơi, hòn đảo nhỏ rung lắc như có động đất. Âm thanh chói tai khiến đầu Graham đau như búa bổ, bịt tai ngã lăn xuống đất, mắt chỉ còn lòng trắng, cực kỳ dọa người. Vạn vật mất đi màu sắc, Graham cũng giật mình tỉnh dậy, phát hiện ra mình đang ở trong một khu rừng rất kỳ dị. Không phải trước lúc hôn mê, cậu vẫn còn đang ở tảng đá trên đảo sao? Xảy ra chuyện gì rồi? Cậu cảnh giác quan sát tình hình xung quanh, nhìn thấy có một người phụ nữ đang ôm một đứa trẻ cách đó không xa. Tiếng khóc nỉ non của đứa trẻ thu hút cậu tiến lên trước để kiểm tra. Nhưng đột nhiên những dây leo còn sống quấn chặt lấy hai chân của cậu. Cuối cùng, một sợi dây leo khác đột nhiên quấn chặt lấy cổ của cậu. Cảm giác nghẹt thở ập đến ngay lập tức, làm cậu càng cảm thấy đau đớn hơn. Đúng vào thời khắc đứng giữa sự sống và cái chết, đột nhiên nghe thấy có người đang gọi mình. Mất một lúc hoàn hồn lại, cậu mới nhận ra là Na đã cứu mình. Nhưng cảnh tượng trong giấc mơ ban nãy vẫn cứ luẩn quẩn trước mắt cậu. Na hỏi cậu đã xảy ra chuyện gì. Chuyện như vậy cậu cũng không thể giải thích rõ, chỉ đành bất lực lắc đầu. Ở bên này, các bạn học vẫn không biết gì về sự việc quỷ dị đó. Na nhắc nhở mọi người phải cẩn thận. Sự việc kỳ lạ vừa rồi không giống với chuyện con người có thể tạo ra. Tất cả mọi thứ trên hòn đảo này đều rất kỳ quái. Nhưng các bạn học vẫn không hiểu, còn cười nhạo cô cứ làm quá lên. Anan, người vẫn luôn muốn làm người lãnh đạo, đứng lên, chủ trì đại cục. Nhưng mọi người không hề quan tâm tới cậu ta. Cậu chẳng qua cũng chỉ là một thằng con trai cưng của mẹ, có thể có năng lực gì chứ. Nhìn thấy các bạn học cứ liên tục cười nhạo mình, cậu không khỏi nhớ về những ký ức trước kia. Cậu sinh ra trong một gia đình có truyền thống âm nhạc, từ nhỏ đã được đặt kỳ vọng rất lớn. Ai ai cũng biết, nhạc trưởng chính là bộ não của một ban nhạc. Thân là một người nhạc trưởng, nhưng cậu lại không chỉ huy được ban nhạc của mình. Các bạn học không hề nghe theo sự chỉ huy của cậu, cứ tự làm theo ý mình. Nhìn thấy đứa con trai vô dụng của mình, bố Anan cực kỳ tức giận. Đối mặt với sự phủ định của bố, cậu không hề nản lòng, mà còn hạ quyết tâm phải làm lãnh đạo của mọi người. Ngược lại, cặp đôi yêu nhau ở bên này rõ ràng là không tim không phổi. Hai người bọn họ đi vào khu rừng đẹp đẽ, chuẩn bị làm một đôi uyên ương nghịch nhau dưới nước, chơi đùa vui vẻ. Đúng vào lúc này, nhiệt độ của nước càng ngày càng cao, suýt chút nữa thì luộc chín luôn đôi uyên ương. Chuyện quái quỷ gì đây? Hai người chạy đi gọi mọi người lại cùng nhau nghiên cứu. Lẽ nào hòn đảo này có núi lửa phun trào, thế nên nước mới trở nên nóng như thế? Chuyện quan trọng bây giờ là phải mau sửa xong chiếc thuyền, mau chóng rời khỏi nơi này. Vậy nên, mọi người cùng nhau đi tới bên cạnh vách đá, bắt đầu thảo luận làm sao để đưa chiếc thuyền xuống được. Anan lại đứng ra chỉ huy mọi người,
nhưng không ai nói gì. So với sự chỉ đạo một cách mù quáng như Anan, mọi người càng tình nguyện nghe theo đề nghị của Graham hơn. Dù sao thì cậu cũng là người dân ở đây, nhất định sẽ có hiểu biết hơn. Sự thực đúng là như vậy. Đến lúc cần làm việc, mọi người cũng nhìn ra Anan chỉ được cái mồm, chứ chẳng làm được việc gì nên hồn. Graham dẫn đầu leo lên trên vách đá, định dùng dây thừng để hạ chiếc thuyền nhỏ xuống, nhưng cậu vẫn cần có thêm một người giúp đỡ. Mọi người không ai dám leo lên cả, chỉ có mình Ice đứng ở một bên lặng lẽ cầm sợi dây thừng lên. Các bạn học đều biết tim của Ice không tốt. Cậu cứ leo lên một bước, mọi người đứng bên dưới lại toát mồ hôi hột thay cậu. Na trách Anan không chịu ngăn cản Ice, lỡ như xảy ra chuyện gì thì cũng đã muộn rồi. Cậu ta nhìn Na đang chỉ trích mình, nhớ lại bạn học ở trong ban nhạc không chịu nghe lời mình trước đây và cả ánh mắt thất vọng của bố. Cậu quá yếu ớt. Mặc dù thời gian trôi đi, nhưng cậu vẫn không thể làm một người lãnh đạo thực sự. Ice thuận lợi leo được lên trên. Lúc mọi người vừa thở phào, sự cố lại phát sinh. Móc dây thừng rơi xuống đập vào vai Graham. Đằng sau lưng là một mảng bầm tím, cần phải lấy máu bầm ở bên trong ra. Graham thì không có vấn đề gì, nhưng May thì không làm được. Cô ấy không xuống tay được. Graham nhắc May nhớ lại buổi học giải phẫu ếch ở trường. Lúc đó, cô đã làm rất tốt. Graham tin tưởng cô có thể làm được, bảo cô cứ yên tâm. Được Graham cổ vũ, May hạ quyết tâm giúp cậu rạch máu bầm ra ngoài. Nhìn thấy gương mặt đau đớn nghiến răng nghiến lợi của Graham ở trong gương, May cười cười. Tên nhóc này cũng khá đáng yêu đấy chứ. Hai người là hàng xóm với nhau 3 năm, nhưng ở trong trường lại không nói chuyện nhiều với nhau. May cũng chỉ biết cậu ấy là người dân ở đây. Hôm nay nói chuyện mới biết ước mơ của Graham là làm một người thợ chụp ảnh dưới nước. Trong mắt Graham, đáy biển là một thế giới khác, chứa đầy cảm giác thần bí. Cậu muốn khám phá càng nhiều bí mật hơn nữa. Nhưng ước mơ của May không phải làm một bác sĩ, mà là làm một ca sĩ. Graham rất bất ngờ. Nhờ có cuộc nói chuyện này mà mối quan hệ của hai người thân thiết hơn rất nhiều. Buổi tối, ngọn nến trong phòng Graham đột nhiên tắt một cách quỷ dị. Cậu lại nhìn thấy người phụ nữ ôm đứa bé kia và những dây leo đã quấn lấy cậu. Cậu nhanh chóng vẽ lại cảnh tượng mình nhìn thấy. Khu rừng quỷ dị, dây leo có thể hoạt động, người phụ nữ kỳ quái. Cậu không hiểu những thứ này có ý nghĩa gì. Cùng lúc đó, Arisa đang hì hục với chiếc máy phát nhạc cũ. Không thể không nói, mặc dù tính tình thì nóng nảy, nhưng tay nghề cô thì không có gì để chê. Chẳng bao lâu, máy phát nhạc đã được sửa xong. Nhưng vì không có điện nên chẳng thể phát nhạc được. Arisa còn chế tạo một chiếc xe đạp phát điện đơn giản. Các bạn học đều không thích cô ấy lắm, duy chỉ có Jing là còn tốt với cô một chút. Cô nhờ Jing giúp cô đạp chiếc xe phát điện. Nhìn thấy Jing mồ hôi nhễ nhại, Arisa ngơ người, trong mắt dường như có thêm chút tình cảm. Rất nhanh, điện đã đầy. Cô mang cuốn đĩa cuốn theo chiều gió đặt vào trong. Nhưng lúc nghe lại không giống một bài hát, mà giống như đang kể một câu chuyện hơn. Nhưng cái này và cuốn theo chiều gió có liên quan gì với nhau? Arisa cảm thấy đoạn ghi âm này không đúng lắm, muốn tới thư viện để tìm tài liệu. Hai người vừa bước vào, đã nhìn thấy hai cậu học sinh không mặc quần, làm bọn họ hết hồn. Định thần lại, cô mới ghét bỏ đi tránh qua, tìm một lượt tài liệu có liên quan. Trời không phụ người có lòng, cuối cùng bọn họ cũng tìm thấy một cuốn sách có vẻ có liên quan. Hóa ra đây là một bài thơ. Nội dung đại khái là, trước đây có một vương quốc cực kỳ mục nát. Sau này, bởi vì xảy ra nạn hồng thủy mà bị diệt vong. Tình tiết này sao lại quen thuộc thế nhỉ? Hai người nhìn ra phía xa xa, nhìn hòn đảo nhỏ đổ nát thê lương, lại liên tưởng tới những chuyện xảy ra gần đây. Đây không phải là đang nói tới hòn đảo này sao? Arisa phát hiện tiết tấu của bài thơ và bản nhạc không hề giống nhau. Chắc là đã có người chỉnh lý lại bài thơ này, muốn truyền đạt thông tin gì đó. Có người vui thì cũng có người buồn. Vết thương ở chân Jack cứ ngày một nặng thêm, sốt cao không ngừng. Mặc dù có bạn trai cậu ở bên cạnh hết lòng chăm sóc, nhưng Jan vẫn rất lo lắng. Hôm sau, dưới sự lãnh đạo của Graham, cuối cùng mọi người cũng đưa được chiếc thuyền từ trên vách đá xuống. Lúc này, tiếng reo hò phấn khích của bọn họ vang khắp bãi biển. Hy vọng rời khỏi hòn đảo này sắp thành hiện thực rồi. Mọi người đẩy con thuyền nhỏ ra bờ biển, nhưng một vấn đề mới cũng theo đó mà tới. Con thuyền nhỏ này chỉ có thể được 10 người, rốt cuộc nên để ai ngồi trước đây? Bệnh tình của Jack rất nặng, cần phải tới bệnh viện càng nhanh càng tốt. May đề nghị để cậu ấy rời khỏi đây đầu tiên. Mọi người đều lần lượt gật đầu đồng ý. Jan rất cảm kích. Nhìn thấy bữa tối tới, mọi người đều lũ lượt chạy tới ăn cơm. Chỉ còn lại một mình Anan thở dài. Cậu nhớ lại trước đây, nhớ bài hát mà mẹ từng bắt cậu chơi. Bởi vì lúc đó, ở trong ban nhạc thường xuyên gặp phải đả kích, nên cậu đã thề sẽ không chơi nhạc nữa. Nhưng bây giờ, bọn họ bị kẹt lại ở trên hòn đảo này, trong lòng khó tránh khỏi suy sụp. Nhìn thấy cây piano ở trước mặt, cậu ngồi xuống bắt đầu chơi đàn, hoặc là muốn giải tỏa tâm trạng, hoặc là muốn cổ vũ tinh thần cho mọi người, hoặc có thể là vì hối hận đã từ chối lời đề nghị của mẹ. Nhưng bây giờ, những thứ đó không còn quan trọng nữa. Mọi người nghe thấy tiếng đàn xinh đẹp, không tự chủ đứng vây lại xung quanh. Cuối cùng bây giờ cậu cũng hiểu, có tài năng mới là quan trọng nhất. May dựa vào vai Anan, lắng nghe từng nốt nhạc tuyệt vời.
Ở đằng xa xa, Na lên tiếng hỏi Cram, cảm thấy Anan và May đẹp đôi không? Chuyện này, bảo một người đang thầm thương trộm nhớ May như Cram, làm sao trả lời đây? Nếu nói là xứng đôi thì chẳng phải là giết chết tham vọng của chính mình, nâng cao uy phong của người khác sao? Cậu chỉ đành nói cho qua loa lấy lệ. Na vẫn luôn có hứng thú với chuyện mà Cram mơ thấy ngày hôm đó, nhưng Cram lại không muốn nói đến. Na nghĩ trên người Cram chắc chắn có bí mật, bởi vì cậu là người duy nhất không tham gia bữa tiệc hôm đó mà vẫn còn sống. Ở bên kia, lòng tự phụ của Đã Anan được thỏa mãn. Chấp nhận yêu cầu bạn học, cậu tiếp tục chơi thêm một bài nữa. Mọi người tạm thời quên đi phiền não, chỉ tận hưởng điều tuyệt vời mà âm nhạc mang lại. Đột nhiên, Cram nhìn thấy một người phụ nữ từ trong rừng đi ra. Ở đây, ngoại trừ bọn họ vẫn còn có người sống sót. Cram vội vàng chạy tới kiểm tra. Người phụ nữ đó không phải là ai khác, mà chính là giáo viên môn tâm lý học của bọn họ, giáo sư Lin. Bọn họ nhớ có một ngày, giáo sư Lin lên lớp, có mang theo một túi đá hỏi, ai dám ném viên đá ra ngoài cửa sổ. Mọi người không biết cô có ý gì nên không dám đồng ý tùy tiện. Sau đó, giáo sư đã nói cho bọn họ một đạo lý, người ném viên đá đầu tiên chính là người đầu tiên phá vỡ quy tắc. Sau này, nếu như có mấy trăm nghìn người làm chuyện tương tự, vậy thì một quy tắc mới sẽ lại được lập ra. Mà mọi người cũng sẽ không nghĩ việc đó là vi phạm quy định nữa. Giáo sư Lin gọi Anan lên, hỏi cậu liệu có dám làm người phá vỡ quy tắc hay không. Anan nhìn hòn đá trong tay, có chút dao động. Lời nói này cũng trở thành động lực để Anan thay đổi trong tương lai. Thời gian quay về hiện tại. Sau khi mọi người nhìn thấy giáo sư Lin, trong lòng dường như có được chỗ dựa, nhưng cũng có nghi ngờ. Sau cơn sóng thần, rõ ràng đã tìm kiếm qua trên đảo, nhưng không hề phát hiện ra có người nào còn may mắn sống sót. Vậy những ngày qua, cô Lin đã sống ở đâu? Trong lòng Na hoài nghi. Cô tới tìm Cram để nói ra suy nghĩ của mình, nhưng Cram không hề để tâm. Cậu chỉ cảm thấy chắc là do cô đã bị lạc đường trong rừng. Na nhìn những bức tranh trên tường do Cram vẽ, mặt biến sắc. Lẽ nào Na biết những thứ này là gì? Ở bên khác, vừa mới sáng sớm, trong căn phòng không ngừng truyền tới những âm thanh kéo kẹt của ván giường. Sau khi vận động xong, Mai nói, ước mơ của cô là muốn làm một ca sĩ. Anan lại nghĩ rằng cô suy nghĩ viển vông. Đối mặt với sự đả kích, không ủng hộ cô của Anan, Mai cảm thấy cực kỳ thất vọng, nên đành viện cớ đi chăm sóc cô Lin, rồi mặc quần áo rời đi. Chẳng trách mọi người đều không muốn nghe theo sự chỉ huy của Anan. Kiểu ăn nói như này, ai nghe cũng muốn đấm cho cái. Mọi người đi tới bờ biển, bắt đầu công việc sửa chữa. Khó khăn lắm động cơ mới bắt đầu hoạt động, nhưng chưa được bao lâu đã phát nổ rồi cháy hoàn toàn. Anan đề nghị mọi người hãy cùng làm lại chiếc thuyền, nhưng nơi đây cách đất liền quá xa, mọi người sợ rằng thuyền buồm sẽ không trụ được với gió biển. Sau khi suy nghĩ, Anan giải thích cho mọi người hiểu tính khả thi của việc làm thuyền. Nghe xong, ai nấy đều gật đầu đồng ý chuyện này. Có điều, Cram chỉ biết đóng thuyền chứ không biết lái. Vì vậy, Anan vô cùng gan dạ mà tiến lên nhận lấy trọng trách này và trở thành thành viên thứ hai của chiếc thuyền. Sau khi chốt được phương án, mọi người bắt đầu chia nhau ra tìm thùng nổi. Khi đang tìm thùng nổi làm thuyền, Ice phát hiện một cỗ thi thể, lập tức não cậu lướt qua hình ảnh một người đang nằm trong vũng máu. Ice vô cùng hoảng sợ, cậu quay về phòng tìm một chai rượu, chẳng quan tâm gì mà cứ thế uống vào, nhưng vô tình lại bị Na nhìn thấy. Na nói những lời vô cùng kỳ lạ, dường như có liên quan gì đó đến Ice, nhưng Ice đã lập tức xông lên chặn họng cô lại. Quay lại phòng, Ice điên cuồng tìm thuốc, cậu muốn dùng thuốc để làm dịu nỗi bất an trong lòng lại. Đột nhiên, ngoài cửa vang lên một tiếng động lanh lảnh. Ice tiến lên kiểm tra thì thấy một đống chất lỏng đen đặc, nhìn vô cùng giống máu người. Ice sợ đến mức bệnh tim thiếu chút nữa thì tái phát. Bất thình lình, Jing từ đâu thò ra. Nhìn thấy Ice lại chơi thuốc, Jing tức lên ném hết đống thuốc đó đi. Lần trước cũng vì dùng thuốc mà bệnh tim của cậu suýt thì tái phát, đến vậy rồi mà vẫn không chịu rút ra bài học. Jing đứng bên cạnh lải nhải càng khiến Ice thêm bực mình. Trong lúc tức giận, cậu lỡ miệng đuổi cô ra khỏi nhà. Bên này, Anan đến tìm Jan, cậu muốn nhờ cô dạy đám con gái khâu một cánh buồm. Nhưng dùng cái giọng điệu ra lệnh ấy thì đến bố cậu ta cũng phải bóp cho mấy cái ấy chứ. Jan không muốn để ý đến cậu ta, nhưng vết thương ở chân của Jack ngày càng nghiêm trọng, thuyền xong sớm một ngày thì cũng có thể rời khỏi đây sớm một ngày. Vì vậy mà Jan chỉ đành miễn cưỡng đồng ý. Quá trình huấn luyện cũng chẳng mấy thuận lợi, bởi vì mới đầu, mọi người ai cũng không muốn cắt quần áo của mình ra để làm buồm. Đến mạng còn sắp không giữ được mà còn lo quần áo cái gì không biết. Jan dẫn đầu làm người cắt quần áo đầu tiên, mọi người thấy vậy thì cũng bừng lên ý chí, lần lượt cắt quần áo của mình ra để làm buồm. Arisa cũng ở trong tổ khâu buồm nhưng nói thật, cô chỉ giỏi việc đánh đấm dùng sức chứ mấy trò khâu vá thì cô chịu. Cô tình nguyện đi đóng thuyền với bọn Anan, nhưng chẳng ai thèm quan tâm đến ý kiến của Arisa, thậm chí còn buông lời chế giễu cô. Thấy mình không được chào đón như vậy, cô cũng chẳng buồn ở lại đây nữa. Sau đó, Arisa đến phòng thực nghiệm. Jin hỏi, rốt cuộc Arisa đã làm gì chọc giận mọi người? Arisa nói, chỉ là một chuyện nhỏ ngoài ý muốn mà thôi, cũng đã xảy ra rồi, giờ có nói gì cũng vô dụng. Hai người đổi chủ đề, bắt đầu nhắc đến bài thơ đó. Jin viết lại âm tiết bài thơ đó lên bảng,
Đột nhiên Arisa phát hiện những con số bên trên vô cùng quen mắt. Dường như nhớ ra gì đó, cô lao như điên lên thư viện tìm sổ ghi chép về trường học. Thì ra mấy con số trông quen mắt đó chính là vĩ độ của trường. Nhưng thế thì có ý nghĩa gì cơ chứ? Nếu như là địa chỉ, vậy thì vẫn còn thiếu kinh độ. Nhưng trường mới thành lập được 20 năm, còn cuộn băng này đã có hơn 100 năm tuổi. Vậy nên địa điểm ở đây chắc chắn không phải nói đến trường học. Đột nhiên Dinh nghĩ ra, biết đâu bên trong cuốn theo chiều gió có manh mối thì sao? Hai người lập tức hành động, đi tìm cuốn theo chiều gió. Arisa nhìn dãy số trên trang tiêu đề, cô cho rằng đây chính là thứ mà bọn họ cần tìm. Sau một hồi vắt óc, cuối cùng hai người cũng đã giải được mật ngữ của cuộn băng. Lần theo kinh và vĩ độ vừa tìm được, hai người tìm ra địa chỉ tương ứng trên bản đồ, chính là cánh rừng ở trên đảo. Rốt cuộc nơi đó đang ẩn giấu điều gì? Arisa nhớ ra Rui từng nói, có khả năng trong rừng có chòi phát thanh từ hồi chiến tranh thế giới thứ hai. Có lẽ đây chính là cách để bọn họ phát tín hiệu cầu cứu. Nghĩ đến đây, hai người đều vô cùng hứng khởi hẹn nhau sáng sớm mai sẽ vào rừng tìm kiếm chòi phát thanh đó. Thấy May đang ngồi chăm chú đọc sách, Graham tiến lên rủ cô ấy cùng đi bắt cá với mình. Khoảng thời gian này, cô chính là người chăm lo cho sức khỏe của mọi người, vô cùng vất vả. Hơn nữa, cô còn là người đã tận mắt trông thấy Rui ra đi nên Graham muốn rủ cô ấy đi bắt cá để giải tỏa tâm trạng. Hai người vui đùa dưới biển vô cùng vui vẻ. Thấy May vui như vậy, Graham định sẽ dạy cô cách mượn nước để bắt cá. Nhưng vừa nghĩ đến Anan không thích cô làm mấy chuyện này, tâm trạng May lập tức lại đi xuống. Graham cảm thấy Anan càng ngày càng không thuận mắt, anh khuyên May nên suy nghĩ cho mình nhiều một chút, đừng vì người khác mà tự làm khổ mình. Trái ngược với không khí vui vẻ phía Graham, Jack bên này càng ngày càng đau đớn. Vết thương trên chân cậu ấy ngày càng nghiêm trọng hơn. Bạn trai cậu chỉ biết ôm chặt lấy cậu chứ chẳng làm được điều gì khác. Arisa không tuân theo cuộc hẹn với Jing, mới sáng sớm đã khoác ba lô, một mình đi vào rừng. Cô vừa đi vừa đánh dấu lại, nhưng điều mà cô ấy không chú ý đến là sương đã bao quanh khắp bốn hướng, không còn nhìn thấy đường nữa. Sau khi đuổi Jing đi, Ice lại tiếp tục mượn rượu giải sầu nhưng dường như không có tác dụng gì cả. Thậm chí, trong lúc tâm trạng hỗn loạn, cậu còn chạy đến bãi biển kiếm chuyện với các bạn học. Cuối cùng bệnh tim lại tái phát, Ice nằm dưới đất không ngừng co giật. Trong căn phòng tối tăm, Na cảm thấy sự xuất hiện của Colin vẫn vô cùng quỷ dị. Cô chậm chậm đi đến cạnh giường, nhìn chằm chằm Colin. Đột nhiên đúng lúc này, Colin mở hai mắt ra. May biết tin thì vội vàng đến kiểm tra cho Colin, đồng thời thử dò hỏi, sau khi xảy ra sóng thần, bà đã đi đâu? Câu trả lời đúng trong dự tính, bà đã bị lạc ở trong rừng. Cô còn chưa kịp hỏi thêm thì mọi người lại tiếp tục đẩy Ice đang hôn mê vào. Colin cứ vậy bị ngó lơ ở một bên. Sau đó, Anan đưa bà ấy về phòng. Ngày hôm sau, Colin đến tìm Graham. Bà nhìn bức tranh trong tập vẽ, hỏi người mà anh vẽ là ai. Là ai thì không biết, nhưng dạo này anh rất thường hay nằm mơ thấy cô gái này nên mới vẽ lại. Colin ẩn ý rằng có lẽ anh đã từng nhìn thấy những cảnh này nên mới hay mơ thấy nó. Bà hy vọng anh có thể nhanh chóng nhớ ra. Lúc này, trong đầu anh lại đột nhiên hiện lên những cảnh tượng ấy. Cùng lúc này, Arisa phát hiện ra nãy giờ mình chỉ đang đi vòng quanh một điểm. Tất cả những chuyện này khiến cô cảm thấy vô cùng bất an. Họa vô đơn chí, khi cô đang xem lại bản đồ thì bị thứ gì đó đập vào đầu. Lúc ngẩng đầu tìm thủ phạm, cô nhìn thấy ở phía xa xa có một bóng người quen thuộc. Khi người đó tiến lại gần thì mới biết đó là cô bạn Min. Sau trận sóng thần, cô ấy được người trên đảo này cứu. Hiện tại, cô đang ở trạm tránh nạn của quân Anh trong chiến tranh thế giới thứ hai. Và chòi phát thanh mà Arisa vất vả tìm kiếm cũng ở ngay đó. Hơn nữa bọn họ cũng đã phát tín hiệu cầu cứu với bên ngoài rồi. Khoảng 3 ngày nữa, đội cứu hộ sẽ tới. Arisa nghe vậy thì vui mừng khôn xiết. Nhưng nhìn nụ cười trên mặt Min bây giờ lại khiến người ta cảm thấy hơi rợn tóc gáy. Cô ấy chủ động nói sẽ đưa Arisa đến chòi phát thanh. Thế nhưng giữa hai người có mối thù không đội trời chung, chẳng lẽ Min không hận cô? Min nói, bây giờ còn nói thù hận gì nữa chứ, điều quan trọng nhất bây giờ là có thể nhanh chóng rời khỏi cái đảo này. Hai người bỏ qua thù hận, Arisa bán tín bán nghi đi theo Min. Giữa đường, cô muốn để lại ám hiệu nhưng lại bị Min ngăn cản. Cô ấy đưa cho Arisa một chiếc bộ đàm, bảo cô dùng thứ này để liên lạc. Đi cả một lúc lâu nhưng vẫn chưa thấy trạm tránh nạn mà Min nói đâu. Điều càng kỳ lạ là, vừa rồi Min còn ở ngay trước mặt cô ấy, vậy mà chớp mắt đã ở đằng sau cô xóa đi ám hiệu trên thân cây. Điều này khiến Arisa vô cùng không hài lòng. Min cướp lấy bình xịt sơn của cô, cay nghiệt nói rằng cô chỉ thích hợp sống trong rừng này một mình mà thôi. Sau đó, Min xịt sơn lên mắt của Arisa. Arisa không nhìn thấy gì, liên tục tìm kiếm đường tiến về phía trước nhưng lại không cẩn thận rơi xuống một cái hố. Bên tai cô chỉ còn nghe tiếng châm chọc của Min. Năm đó, Arisa chụp ảnh đen của Min, khiến cô ấy suýt thì tự sát. Chuyện này sao có thể tha thứ được cơ chứ? Arisa lần mò sờ được vào bộ đàm, ai ngờ bộ đàm lại đột nhiên biến thành một cục gỗ, sơn ở trên mắt cũng biến mất. Có lại thị lực, Arisa nhìn cục gỗ trên tay, nghi ngờ rằng mình đang nằm mơ. Nhưng tất cả những chuyện này lại vô cùng chân thực khiến cô đau khổ bật khóc không ra tiếng. Lúc này, Ice đang bị ác mộng dày vò. Sau khi tỉnh lại, cậu ta chẳng thèm quan tâm đến sức khỏe của mình thì thôi đi, vậy mà còn dám hút thuốc.
Đã sắp đến thời gian thay máy tạo nhịp tim cho Ice, May khuyên cậu nên trân trọng sức khỏe của mình. Nhưng cô không biết là Ice chỉ muốn mượn thuốc lá để làm dịu đi nội tâm đầy bất an của mình. Cậu nhớ đến, Na từng nói, có thứ bẩn thỉu bám theo sau lưng cậu nên lập tức đến tìm sự giúp đỡ của cô. Nhưng Na chỉ đơn giản là có giác quan thứ 6 mạnh hơn người khác chứ hoàn toàn không biết trừ tà. Jin nghe thấy lời hai người nói với nhau, về phòng liền đưa ra đề nghị làm một cái nghi lễ giả để giúp Ice giảm stress. Vì vậy, Na bắt đầu bố trí trận pháp. Ai mà ngờ làm giả mà thành thật, trận pháp nửa mùa như vậy thực sự có thể bới ra tâm sự của Ice. Thì ra, khi còn trẻ, Ice từng đâm chết một người, nhưng lúc đó, cậu ấy quá mức hoảng loạn nên đã bỏ chạy khỏi hiện trường. Về đến nhà, bố cậu nhìn thấy vết máu ở trên xe và cấm cậu không được ra tự thú. Sau đó, ông ấy đưa cho cậu một xô nước và kêu cậu đi rửa sạch vết máu trên xe. Chính từ lúc đó, chuyện này đã trở thành tâm bệnh bám theo Ice đến tận hôm nay. Jin ở bên ngoài nghe lén và biết chuyện, trong lòng cũng vô cùng đau khổ. Trên đường trở về, hai người nghe thấy một âm thanh kỳ lạ. Bước vào phòng mới biết là Colin đang mở cuộn băng cassette. Sau khi biết Jin từng động tay đến máy phát nhạc, Colin vô cùng khó chịu. Na cảm thấy, từ sau khi trở về, Colin này cứ có điểm gì đó kỳ lạ, hơn nữa còn vô cùng ám ảnh với cuộn băng đó. Jin đưa Na đến xem manh mối mà cô và Arisa phát hiện ra, nhưng cô và Arisa mới chỉ nghe được một phần của bài ca dao, đoạn mà Colin vừa mở thì cô chưa từng nghe qua. Xem ra, bên trong cuộn băng đó vẫn còn ẩn chứa bí mật khác. Hai người quyết định sẽ lấy trộm cuộn băng đó về nghe thử. Ở bên này, Graham và May cùng nhau đến bãi biển chơi. Graham đưa cho May xem bức tranh mà cậu vẽ cô, sau đó hai người cùng xuống biển bơi. Sau cùng, hai người bơi vào một bãi cát, nhìn cảnh đẹp trước mặt, May vô cùng vui vẻ. Xem ra cách này của Graham thực sự có hiệu quả. Hai người ngồi trên bãi cát, cảm nhận bầu không khí tĩnh lặng của cảnh vật. Đột nhiên, trong đầu Graham lại hiện lên cảnh tượng kỳ lạ. Có lẽ đúng như những gì Colin nói, anh đã từng nhìn thấy chúng trước đây. Graham nhớ ra ước mơ của May là được làm ca sĩ. Khung cảnh lãng mạn như vậy, không cùng làm một bài thì thật đáng tiếc. Nghe lời thỉnh cầu của Graham, May cũng không ngần ngại nữa, cô bắt đầu cất tiếng hát giữa bầu trời đêm. Đom đóm rừng xuất hiện càng làm khung cảnh thêm phần lãng mạn. Graham ngắm nhìn May, anh không thể kìm nổi cảm xúc trong lòng nữa. Bầu không khí ngọt ngào này cũng khiến May cảm thấy Graham tình cảm hơn bình thường rất nhiều. Thiên thời, địa lợi, nhân hòa, lúc này mà không làm này làm kia thì đúng là đáng tiếc. Hai người gạt bỏ tất cả, mãnh liệt hòa vào nhau. Xem ra, đây sẽ là một đêm không ngủ. Ngày hôm sau, May là người thức dậy trước. Nhìn Graham đang ngủ bên cạnh, cô nhớ lại lúc trước mình cũng từng là một livestreamer có chút tiếng tăm, thường được tham gia vào các buổi party sang xịn mịn. Bên cạnh cô cũng không thiếu mấy công tử châm anh thế gia theo đuổi. Nhưng ai mà ngờ được lại có một ngày, cô qua đêm cùng một chàng trai chẳng có gì trong tay chứ. Sau khi tỉnh dậy, Graham vô cùng nghiêm túc tỏ tình với May, nhưng hiện tại, May vẫn đang còn một người bạn trai sờ sờ ra đấy mang tên Anan nên tạm thời không thể ở bên Graham. Graham chỉ đành miễn cưỡng chấp nhận cho May một chút thời gian. Trong khi Graham có một đêm vui vẻ bên người đẹp thì Jack bên này đang gần như tuyệt vọng. Vết thương của cậu ấy không ngừng chuyển biến xấu, còn thường xuyên sốt cao và ngất xỉu. Cậu tuyệt vọng cầu xin bạn trai giúp cậu một tay, nhưng sao Chris có thể làm chuyện này được? Chris nhắc lại những kỷ niệm tươi đẹp của hai người, nụ hôn ngọt ngào khi đó bây giờ đã trở nên đắng chát. Liệu có phải hoàn thành nguyện vọng cho Jack cũng chính là sự giải thoát cho Chris hay không? Sau một đêm đấu tranh tư tưởng, Chris nhân lúc May không có trong phòng y tế thì lập tức lẻn vào. Anh lấy đi một hộp thuốc ngủ, sau đó trở về phòng thay cho Jack chiếc áo sơ mi mà cậu thích. Anh nhẫn nhịn nỗi đau trong lòng, cho Jack uống thuốc ngủ. Nhưng dù xuất phát từ ý tốt nhưng thực tế đây vẫn là hành động mưu sát. Và Colin đã chứng kiến toàn bộ quá trình vừa rồi. Trời sáng, mọi người biết tin Jack đã qua đời, vừa sợ hãi vừa đau lòng. Còn Colin lại đứng một bên lạnh mặt nhìn chằm chằm hung thủ. So với việc bạn học qua đời, Anan càng quan tâm đến chuyện đêm qua May đã đi đâu hơn. May nói dối rằng cô ngủ trong phòng, nhưng đêm qua Anan đến tìm thì không hề thấy cô. Mặc dù cậu không biết tại sao May lại nói dối nhưng cũng không mở miệng chất vấn cô, chỉ dặn dò May, sau này ra ngoài nhớ phải nói cho cậu biết. Sau khi tiễn Anan đi, May đóng cửa lại, trong lòng không ngừng bất an. Cô lại nhớ lại trước đây, dù ngoài mặt trông cô rất ra dáng người có tiền nhưng đằng sau cũng là cả một câu chuyện. Thực ra tất cả những bộ đồ lộng lẫy của cô đều là đồ đi thuê, trên người còn mang một khoản nợ phải trả. Thời gian đã xóa nhòa đi nỗi buồn trước sự ra đi của Jack. Ngày qua tháng lại, cuối cùng cũng đến ngày có chuyện khiến mọi người thấy vui vẻ. Thuyền đã đóng xong, cuối cùng cũng có thể rời khỏi hòn đảo này. Buổi tối, Colin đến tìm Anan, bà khuyên Anan nên từ bỏ kế hoạch rời khỏi đảo bởi vì sắp tới sẽ có một cơn bão lớn. Bây giờ rời đảo khá là nguy hiểm. Đương nhiên Anan không thể đem tính mạng mọi người ra thử thách được, nhưng chẳng lẽ ở lại hòn đảo này thì không nguy hiểm sao? Lúc thì sóng thần, lúc lại động đất, còn không thể liên lạc với người ở bên ngoài. Anan hoàn toàn không chịu nghe theo ý kiến của Colin, cậu kiên quyết muốn rời đi với các bạn. Hôm sau, mọi người dựa theo đúng phương án ban đầu, chọn ra người được lên thuyền. Ban đầu đã quyết định để Anan và Jack là người được lên thuyền trước,
Nhưng bây giờ Jack đã không còn nên Anan muốn Jan là người thay thế. Mọi người cũng không ai phản đối. Jan muốn nhường lại vị trí này cho Chris vì những ngày qua đã luôn ở bên chăm sóc cho Jack. Nhưng hễ nghĩ đến chuyện mình chính là người đã tiễn Jack đi, Chris lại không còn mặt mũi nào để nhận ý tốt này của Jan. Chris trốn vào một góc ôm đống đồ của Jack. Colin nhân cơ hội này đến tìm Chris. Bà lôi lọ thuốc ngủ ra uy hiếp Chris, nếu như anh không phá hỏng kế hoạch rời đảo của mọi người thì bà sẽ nói cho họ biết chuyện cậu đã giết Jack. Sau khi bốc thăm, Anan, Jan, Graham, Ice, Chris, Arisa là những người có tên trong danh sách những ai được lên thuyền. Những người còn lại đều không phục, đoạn này miêu tả vô cùng tinh tế biểu hiện ích kỷ của mỗi cá nhân. Người khác thì không nói, tại sao người không làm gì như Arisa cũng được lên thuyền chứ? Jin giải thích, Arisa đã đi tìm tròi phát thanh rồi, nhưng mọi người đều không chịu nghe. Anan đề nghị, trước tiên cứ giữ lại danh sách này đã, nếu lúc lên thuyền mà Arisa vẫn chưa xuất hiện thì sẽ lại chọn thêm một người khác. Buổi tối, Jan lại dùng thạch trái cây đến đổi băng vệ sinh với May. Hộp thạch này khiến cô nhớ đến người mẹ đã lâu không gặp của mình. Cũng không biết một mình mẹ cô có gánh nổi món nợ trên vai hay không. Graham tìm đến chỗ May, anh muốn nhường vị trí trên thuyền của mình cho May. Mặc dù anh cũng muốn rời khỏi đảo nhưng lại càng muốn cho cô được gặp người nhà mình hơn. May vô cùng cảm động, nhưng cô hiểu, một người am hiểu hải vực có tính quan trọng thế nào đối với những người trên thuyền, phải có Graham trên thuyền thì mới có thể đảm bảo được sự an toàn của các bạn. Cô không ngần ngại mà từ chối lời đề nghị của Graham ngay lập tức. May còn nói đùa, bảo Graham phải nhanh quay lại tìm cô ấy. Một cô gái hiểu chuyện như vậy, ai có thể không yêu cơ chứ? Sau đó, hai người tiến lại gần, hôn đối phương. Sau đó, May đến bãi cát suy tư rất lâu. Trước đây vì bố cô mở rộng phòng khám thất bại nên đã bỏ lại hai mẹ con cô tự tìm đường thoát. Cũng bởi vì vậy mà May không có tiền đóng học phí. Cuối cùng, chính Anan là người đã đóng khoản tiền đó cho cô. Cô vô cùng biết ơn Anan, cũng chính vì vậy mà sau này hai người từ từ đến với nhau. Chính sự xuất hiện của Graham khiến cho May ngày càng cảm thấy Anan không hợp với mình, cô muốn chia tay với Anan. Anan sử dụng lời thề trước đây để cầu xin May, trước khi rời khỏi đảo, đừng chia tay anh. May rơi vào tình thế lưỡng nan, cuối cùng cô vẫn đồng ý tạm thời sẽ không nhắc đến chuyện chia tay với Anan. Cùng lúc này, sau khi suy nghĩ, Chris định nhân lúc đêm khuya để đốt thuyền, đây chính là cách duy nhất để ngăn mọi người rời khỏi đảo. Nhưng còn chưa kịp châm lửa thì anh đã bị Graham phát hiện. Chris chỉ đành nhịn nỗi đau, kể hết tất cả mọi chuyện cho Graham biết. Lòng anh cũng rất loạn, bản thân anh cũng muốn được rời khỏi đây. Sau một hồi lưỡng lự, Chris vẫn chọn làm một người lương thiện. Trong phòng, Jan vẫn còn đau lòng chuyện của Jack, nhưng may mà vẫn còn có Chris ở bên cô. Lần này, hai người có thể cùng nhau rời đảo. Đợi về đến đất liền, cô quyết định đưa Chris đi gặp bố mẹ dưới thân phận người yêu mình. Cô tin rằng bố mẹ cô sẽ thích Chris. Nghe những lời của Jan, rất khó hình dung Chris đang có tâm trạng gì. Khi đang dọn giường, Jan phát hiện ra một lọ thuốc ngủ. Chris cũng không chịu nổi sự dằn vặt nữa, anh quyết định nói cho Jan biết chân tướng. Biết được mọi chuyện, Jan gần như không thể tin nổi. Cô lôi Chris đến trước mặt mọi người, công khai tội giết người của anh ấy. Kể cả có là Jack cầu xin đi chăng nữa, kể cả Chris có đau khổ hơn bất kỳ ai đi chăng nữa thì cũng không thể xóa đi tội danh giết người của anh. Jan không thể chấp nhận tất cả những chuyện này, thậm chí cô còn lấy vị trí trên thuyền của mình ra để nhờ một người giúp mình báo thù. Đêm đến, hai người lôi Chris ra ngoài, còn Colin thì đang đứng trong góc tối mỉm cười. Chris bị lôi đến một căn phòng nhỏ, tiếng hét thu hút mọi người chạy đến. Các bạn khuyên Jan hãy bình tĩnh lại, nhưng cô không còn nghe vào tai bất cứ điều gì. Cô đã quyết sẽ báo thù Chris. Ngày hôm sau, những người không có cơ hội lên thuyền cũng bắt đầu mặc kệ tất cả, đến đâu thì đến, thuyền với chả buồm cái gì, dù sao mình cũng có được lên đâu. Ai muốn làm thì tự đi mà làm. Anan nghe thế thì tức giận rời đi. Một bạn nam đến gặp Anan, nói rằng anh ấy muốn đi tìm Arisa. Nếu như không tìm thấy cô, anh ấy hy vọng có thể cho mình một slot trên thuyền. Sau khi Anan đồng ý, cậu bạn này định đưa một bạn nam thân với mình cùng vào rừng tìm người. Người bạn kia không hiểu tại sao cậu ấy lại làm thế. Cậu giải thích, cho dù không tìm được Arisa thì hai bọn họ cũng có thể cắm trại ở trong rừng, dù sao cũng chẳng thiệt gì. Thế là hai người cùng nhau xuất phát. Hai người lần theo dấu vết của Arisa rồi đi sâu vào rừng. Đến tối thì bọn họ dựng lều để nghỉ tạm. Chỉ trong chốc lát, bạn nam đó đã ngủ say. Còn bạn thân đồng giới của cậu ấy nghĩ rằng bây giờ bọn họ đang ở thế giới hai người, như vậy có được tính là một loại hạnh phúc không? Cậu ngắm khuôn mặt đang ngủ của Krat, sau đó nói ra lời tỏ tình mà bấy lâu nay vẫn không dám nói. Sáng sớm hôm sau, vừa mở lều ra thì cậu phát hiện cảnh tượng xung quanh đã thay đổi. Sao tự dưng hai người lại ở trên vách đá vậy? Cả hai suýt chút thì sợ tè ra quần. Dưới vách đá bỗng vọng lên tiếng kêu cứu, người ở dưới đó chính là Arisa. Sau khi nói chuyện với nhau, cô mới biết là mọi người đã bốc thăm để chọn người được lên thuyền. Arisa cười khổ, cô mới mất tích có 2 ngày mà mọi người đã không chờ nổi nữa rồi sao? Nhưng thật ra, cô ấy đã biến mất 2 tuần chứ không phải 2 ngày. Việc này rốt cuộc là sao đây? Cùng lúc đó, trong khi các bạn đều đang bận rộn, thì Graham liên tục nhìn May. Đột nhiên, trên đảo phát ra một âm thanh chói tai.
Graham lại nhìn thấy người phụ nữ đang ôm đứa bé đó. Anh đi theo người phụ nữ đó thì đến được một hang động rất sâu. Người phụ nữ đặt đứa bé trong tay xuống một bên, rồi chuẩn bị làm cái gì đó. Đúng lúc này thì Graham giật mình tỉnh dậy, cái âm thanh chói tai đó cũng biến mất theo. Na hỏi Graham có phải lại mơ thấy giấc mơ kỳ quái đó không? Đúng là như vậy. Hơn nữa mỗi lần Graham tỉnh lại, cái âm thanh kỳ lạ đó cũng biến mất. Na tìm thấy một mảnh vải giống như trong giấc mơ của Graham. Trong lúc vô tình thì làm đổ một chiếc hộp, một bức ảnh rơi ra từ trong đó. Đó là bố mẹ ruột của Graham. Đằng sau bức ảnh còn viết, lời hứa của em vẫn còn in sâu trong ký ức của anh đợi em quay về. Na và Jing nhìn thấy Colin đi ra cửa sau thì lập tức đột nhập vào phòng bà, họ định lấy trộm chiếc máy phát nhạc. Trong phòng tối đen như mực, đến đồ ăn học sinh đưa cho, bà ấy cũng chưa từng ăn qua. Thử hỏi có người bình thường nào không ăn gì mà có thể sống được. Colin đi được nửa đường thì đột nhiên quay lại. Hai người họ thấy thế thì nhanh chóng trốn vào tủ rồi nhìn qua khe hở. Nhân lúc Colin không chú ý, Jing nhanh chóng lấy chiếc kính râm đi. Nghe thấy tiếng bước chân đến gần, Jing vội vàng trốn xuống dưới gầm giường, đến thở mạnh cũng không dám. Đột nhiên Colin nở một nụ cười kỳ quái, làm cho người ta lạnh sống lưng, nói không chừng bà ấy đã phát hiện ra bọn họ rồi. Nhưng sau đó bà ấy lại cầm theo máy phát nhạc rồi rời đi. Hai người nhanh chóng đuổi theo Colin. Đột nhiên Colin, người đang đi ở phía trước họ lại biến mất, lẽ nào cô ấy có thuật ẩn thân? Nhưng không ngờ trong lúc bọn họ đang thắc mắc thì Colin lại xuất hiện ở phía sau, nhìn chằm chằm vào bọn họ. Sau khi cắt được cái đuôi đi theo mình, Colin đến bên hồ, rồi vứt cái máy phát nhạc xuống hồ. Bí mật cũng bị chôn vùi từ đây. Sau khi Jan cầm tù Chris thì chỉ cho cậu ấy ăn đồ ăn thừa. Các bạn học khác không nhịn nổi nữa, kéo nhau đến tìm Jan để nói chuyện. Nhưng thái độ của cô ấy khiến cho các bạn học cảm thấy rất bất lực. Cũng may cô ấy đã đồng ý đưa cơm cho Chris. Nhưng trước khi đưa còn nhổ nước bọt vào trong đó. Lúc này Chris đã đói đến mức không còn kiểm soát được nữa. Khi thấy cơm được đưa tới, cậu ra sức ăn lấy ăn để. Nam muốn tìm một vị trưởng bối ở trên đảo giúp chủ trì công đạo, nhưng Colin lại bày ra vẻ mặt không liên quan đến mình. Kể cả khi Na muốn mượn máy phát nhạc, cũng bị bà ấy đuổi đi. Bây giờ, bà ấy đã không còn là Colin luôn giúp các học sinh giải quyết mọi chuyện nữa rồi. Sau khi ai suy nghĩ kỹ thì quyết định nhường lại slot của mình cho Jing. Cậu ấy biết, ở nhà Jing vẫn có mẹ đang đợi cô ấy về nhà. Còn cậu thì chẳng còn được chào đón ở nhà nữa rồi. Ở bên này, Graham vẫn còn suy nghĩ về bức ảnh rơi ra đó thì đột nhiên thấy Colin. Anh biết Colin muốn ngăn cản bọn họ rời khỏi đảo. Người khác rời khỏi đảo không sao, nhưng Graham không rời đảo là được. Hòn đảo này chính là lối thoát của anh. Graham nghe bà nói vậy thì chẳng hiểu mô tê gì. Cùng lúc đó, May phát hiện ra mình đã có thai. Sau khi Anan biết thì vui mừng khôn xiết, nhưng May lại không vui như thế. Cô ấy không thể xác định được cha của đứa bé này là ai. Anan vẫn không biết mình đã bị cắm sừng, cậu còn muốn mua cho May một slot lên thuyền. Nhưng vào lúc này, tiền không thể giải quyết được tất cả. Bây giờ mọi người chỉ muốn chạy trốn khỏi nơi đây, cho dù có tiền thì cũng phải giữ lại mạng để tiêu chứ. Anan đến tìm Jing, nhưng vẫn không mua được slot lên thuyền, còn bị mắng thẳng vào mặt. Vào lúc này, tiền cũng đâu giúp người ta gặp lại gia đình mình. Na lại đến tìm Jing, thương lượng tiếp tục điều tra chuyện của Colin. Nhưng bây giờ Jing đã có một slot trên thuyền thì làm gì còn hứng thú với chuyện này nữa. Bây giờ cô ấy chỉ muốn rời khỏi đây. Việc này làm cho Na không kìm nổi mà nhớ lại lúc nhỏ. Từ nhỏ cô đã có giác quan thứ 6 vô cùng mạnh. Có một lần cô ấy nằm mơ thấy bố xảy ra tai nạn, không lâu sau đó, bố cô thật sự đã qua đời. Cũng kể từ đó, mẹ cô dường như đã nhận ra sự bất thường của cô nên đã đưa cô đi tìm đại sư. Đại sư nói với cô ấy, có được sức mạnh này không phải là chuyện xấu. Thứ cô ấy thấy được có khả năng là sự thật. Trở lại với hiện tại, Na không ngủ được. Cô đến bên cửa sổ hít thở không khí, thì phát hiện Colin đang đi đâu đó. Thế là cô đi theo Colin, đến chỗ ở của Graham. Colin nhìn Graham đang ngủ say, đưa tay ra định làm cái gì đó thì nhìn thấy chiếc dao găm ở trên bàn. Sau khi nhìn chằm chằm một lúc, bà ấy thu tay lại rồi rời đi. Sau khi Na đến thì không nhìn thấy Colin đâu. Graham cũng bị tiếng động làm cho tỉnh lại. Nhân cơ hội này Na nhắc nhở anh, hành động của Colin rất kỳ lạ và hy vọng anh cách xa bà ấy, làm việc gì cũng phải cẩn thận. Không ngờ rằng, cuộc trò chuyện của hai người họ đã bị Colin nghe thấy. Không lâu sau, Colin đã dùng ma thuật lên người Na. Trong mộng, Na nhớ lại lúc mẹ đưa cô đến tìm đại sư. Nhưng mà đại sư đó lại biến thành Colin. Cô ấy từ từ đưa một quả cầu ánh sáng cho Na, còn thần thần bí bí nói một câu, sức mạnh của em còn lớn hơn em tưởng đấy. Na từ trong mơ tỉnh dậy. Giấc mơ này muốn nói cái gì với cô vậy? Ở trong rừng, bạn học nam đã cứu được Arisa. Trên đường về, ba người lại nghe thấy âm thanh kỳ lạ, nên quyết định đi theo hướng của âm thanh đó. Ba người đến trước một cái hang sâu, bên trong truyền ra tiếng nhạc đầy bí ẩn. Ở đây sao có thể có người được nhỉ? Nhưng ba người vẫn đi vào cái hang tối đen đến nỗi không nhìn thấy 5 ngón tay đó. Đột nhiên nhìn thấy một cảnh tượng không thể nào tưởng tượng nổi. Tất cả các bạn học đang vui đùa ở trong đó. Còn có cả Jack và Rui, hai người vốn đã chết,
cũng có mặt ở đây. Nếu đã nghĩ không ra, vậy thì không nghĩ nữa, tham gia vào cuộc chơi thôi. Nhưng mà, rượu ở đây có gì đó không đúng lắm. Uống nhiều như thế rồi vẫn không có cảm giác say. Đột nhiên âm nhạc dừng lại. Những người bạn ở bên cạnh cũng biến mất hết, lẽ nào đây là ảo giác của ba người họ? Đột nhiên bốn phía tối đen, bọn họ đã quay lại hang động. Đúng lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Bọn họ phát hiện ra Colin, người đáng lẽ không nên xuất hiện ở đây lại đang ở đây. Sau đó ba người quyết định đưa Colin về lại đảo. Nhưng đi thế nào cũng không ra được, bọn họ cố tìm cách nhưng vẫn quay về vị trí cũ. Sự kiên nhẫn của bạn học nam cuối cùng đã cạn kiệt, cậu lao thẳng về phía trước thì ngay lập tức rơi vào hố cây, đã vậy còn bị mối cắn. Ai ngờ chó ngáp phải ruồi, cuối cùng bọn họ đã tìm được lối ra. Ở trên đảo, Graham cảm thấy dạo này May luôn không vui. Nhân lúc không có ai trong phòng, anh tặng cho cô ấy một khẩu súng săn, muốn làm cho cô ấy vui trở lại. Tâm sự trong lòng May không biết nói thế nào với Graham, hàng ngàn hàng vạn câu nói biến thành một cái ôm. Tình yêu của bọn họ khi nào mới có thể xuất hiện dưới ánh mặt trời đây? Đêm đó, Anan vẫn đang vì slot lên thuyền của May mà buồn bực. Nhìn những cái tên trên danh sách, cuối cùng anh quyết định gạch tên của Graham đáng ghét đi. Anh ấy vui mừng đến nói với May, đã kiếm được một chỗ trên thuyền rồi. Nhưng lúc này May không chịu nổi cảm giác tội lỗi trong lòng nên đã nói thẳng ra. Cô thừa nhận đứa trẻ trong bụng mình không phải con của Anan. Anan nổi cơn thịnh nộ, hỏi cha đứa bé là ai. Không đợi May trả lời, anh ấy cũng đã đoán được. Chắc chắn là tên Graham đáng chết đó rồi, chiếm spotlight của mình thì thôi đi, đến cả phụ nữ cũng muốn cướp. Trong lúc tức giận, Anan mặc kệ tất cả, mạnh tay kéo May lên thuyền, bắt đầu đi. Anh ấy sẽ không cho Graham cơ hội cướp người của mình. Các bạn học cũng nghe thấy tiếng động, lập tức chạy đến, chất vấn Anan tại sao không giữ lời hứa. Nhưng giữ hay không giữ lời hứa thì làm sao, có thể rời khỏi đảo mới là chuyện quan trọng. Sau khi nghe lời cổ động của Anan, có người đầu tiên đi lên thì càng có nhiều bạn học đồng ý với đề nghị này. Tiếng động càng lớn khiến cho càng nhiều người chạy đến, bắt đầu đấu đá tranh giành với những người đang định bỏ trốn này. Tình đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau khi sửa thuyền hoàn toàn biến mất. Sau khi thuyền được cả đám người đẩy mạnh cũng bắt đầu chạy trên biển. Bọn họ có thể thuận lợi rời khỏi đảo hay không? Bọn họ đi để lại các bạn khác trên bờ tức giận bất bình. Nhìn thấy May bị bắt ép rời khỏi đảo, Graham không thể kìm nổi cơn giận. Anh định bơi ra ngoài đó cứu người về. Là một dân bản địa, kỹ năng bơi của Graham cũng chẳng phải đùa. Rất nhanh sau đó, anh đã đuổi theo được thuyền. Anna nhìn thấy kẻ thù thì chuẩn bị ra tay dạy cho anh một bài học. Đột nhiên từ trên mặt biển xuất hiện rất nhiều quả cầu lửa, toàn bộ đều bay về phía đảo. Các bạn học chạy như điên ra biển để tránh nạn. Nhưng những người đã lên được thuyền thì không chịu để cho những người khác lên cùng. Nhân lúc này, Graham cứu May, rồi bơi về phía đảo. Một quả cầu lửa bay về phía cánh buồm, trong chốc lát cánh buồm bốc cháy. Anan cũng biết, giây phút này, hy vọng rời khỏi đảo đã bị dập tắt. Lúc này, mặt trời bắt đầu mọc. Mặt trời mọc cũng có nghĩa là vẫn còn hy vọng. Nhưng mặt trời hôm nay sẽ đem lại hy vọng cho bọn họ sao? Cũng không hẳn. Những quả cầu lửa đó đã đánh phá khiến hòn đảo càng suy tàn hơn. Phần lớn các bạn học đều đã bị thương. Việc này làm cho áp lực của May tăng vọt. Phòng y tế bận rộn không ngừng. Cô ấy muốn đi đến một nơi không có người để hít thở không khí. Nhìn mặt trời lên cao, cũng không sưởi ấm nổi trái tim lạnh giá của cô. Có lẽ chỉ có cái ôm của người yêu mới có thể cho cô ấm áp. Nhiều bạn học bị thương rất nặng, vì thế vật tư ở đảo cũng nhanh chóng cạn kiệt. Lẽ nào thật sự đi đến con đường cùng rồi sao? Lúc này, Anan đem theo người đến chỗ Colin. Nếu không phải do cô ấy ngăn cản mọi người rời đảo, thì có lẽ mọi người đã được cứu rồi. Tên Anan này làm gì cũng không ra hồn, lại còn muốn đổ tội cho người khác. Chính Anan đã trộm thuyền, giờ lại không muốn chịu trách nhiệm. Cãi đi cãi lại nửa ngày trời thì thấy ba người Alisa quay về. Mọi người nhìn thấy có đến hai Colin. Nhân lúc mọi người còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, kẻ mạo danh đã bỏ đi trước. Hành động này càng làm Anan có cơ hội úp cái nồi kia lên đầu người khác hơn. Anh ta dẫn một nhóm người ra ngoài tìm người để tính sổ. Mọi người cầm đuốc tìm kiếm khắp nơi, còn kẻ mạo danh đó đang ở bên bờ biển chờ Graham. Hôm xảy ra sóng thần, bố nuôi chết trong xe, còn Graham lại sống sót quay lại sau 25 ngày. Đây là chuyện mà Graham nghĩ mãi không ra, nhưng theo lời nói của kẻ mạo danh thì dường như bà ta biết chân tướng sự thật. Nhưng không đợi cho bà ta nói ra sự thật, Anan đã kéo một đám người đuổi tới. Graham muốn bảo vệ kẻ mạo danh, nhưng các bạn học không ai chịu nghe lời anh ấy, mà còn dùng chiêu ném đá khiến mọi người nghi ngờ Graham. Graham không trả lời được câu hỏi của bọn họ, và Anan là người đầu tiên ra tay. Graham bị anh ta ném đá vào đầu đến mức chảy máu. Anan đang chuẩn bị ném lần thứ hai, nhưng lần này kẻ mạo danh không cho anh ta cơ hội đó. Cô ta mở miệng hét to lên, tiếng hét kinh thiên động địa vang vọng bên tai của mọi người. Da đầu của mọi người bị chấn động đến tê dần. Graham bị âm thanh này tàn phá đến nỗi mắt chỉ còn lại lòng trắng. Anh ấy lại nhìn thấy cánh rừng cổ xưa đó. Cuối cùng lần này anh ấy cũng nhìn thấy rõ người phụ nữ ôm đứa trẻ đó. Đó chính là mẹ anh.
Mẹ anh ôm đứa bé trong tay, dường như bà ấy sắp phải đưa ra một quyết định vô cùng khó khăn với đứa bé này. Một giây sau, bà ấy ôm theo đứa bé đi vào trong hồ nước, sau đó lặn xuống đáy hồ. Đúng lúc này Graham bị kẻ mạo danh gọi dậy. Anh ấy vẫn chưa kịp lấy lại tinh thần, kẻ mạo danh đã yêu cầu anh cùng bà ta đi vào trong lòng biển. Nhưng Graham không thể, vì thế bà ta chỉ có thể đi một mình. Sau đó Graham cũng bị đám người kia bắt lại và chịu chung số phận với Chris. Vốn dĩ là những người rất quen thuộc với nhau, sau này mới nhận ra mình chả hiểu gì về đối phương. Việc này thực sự đau khổ biết bao. Graham nhớ lại bố nuôi từng nói, cái tên Graham này có nghĩa là màu của biển lớn. Đặt cho cậu cái tên này là vì mẹ cậu rất yêu cậu. Nhưng mà yêu cậu thì tại sao lại đem cậu nhảy xuống hồ chứ? Anan ở bên ngoài thành công trở thành kẻ thống trị. Anh ta cổ vũ mọi người, nếu đã không thể rời khỏi đảo, vậy thì hãy thành lập một vùng trời riêng của mình. Các bạn học khác đều bị thuyết phục một cách mù quáng, điều này càng làm cho Anan trầm mê vào vòng quyền lực. Vào lúc này, hòn đảo bị chia thành hai phe. Một phe do Anan là người đứng đầu, phe còn lại gồm Ice, May, Jin, A. Bọn họ thương lượng tìm cách để cứu Graham. Đột nhiên Jin nhớ ra vẫn còn một người có thể giúp đỡ. Sau đó cô dẫn mọi người đến tìm Arisa. Tối đó, Arisa lại bắt đầu nghiên cứu máy truyền tín hiệu. Bọn họ muốn chiếu phim để thu hút đám người canh gác. Quả nhiên vừa thấy chiếu phim tình yêu, đám người canh gác đã chạy tới. Sau khi hạ gục những tên còn lại, mọi người nhân cơ hội cứu Graham ra ngoài. Nhưng vào lúc quan trọng, máy truyền phát không chịu được nữa mà phát nổ. Mọi người thấy thế thì nhanh chóng rút lui. May đã chuẩn bị cho Graham một ít đồ ăn và bè tre để anh ấy rời khỏi nơi này. Trước hết là phải tránh khỏi nơi đầu sóng ngọn gió này đã. Thế là hai người chạy đến bờ biển. Nhưng trời không chiều lòng người, Anan đã đoán được kế hoạch của May. Anh ta đang ở bờ biển chờ hai người họ. Ở trước mặt Graham và May, anh ta châm lửa đốt bè tre. Anan không hiểu tại sao May lại nhìn trúng Graham, lẽ nào anh không bằng hắn ta. May túm lấy cánh tay của Graham thay cho câu trả lời. Nhìn thấy bạn gái phản bội mình, Anan phát điên cầm dao lao về phía hai người. Hai người bắt đầu đánh nhau dữ dội. Trong lúc đánh nhau, Graham thử khuyên Anan bình tĩnh. Nhưng bạn gái đã bị cướp rồi, còn bình tĩnh cái mẹ gì nữa. Anan một lần nữa xông về phía Graham, muốn dùng dao giết chết anh ấy. Vào giây phút quan trọng, May dùng cây súng đi săn của Graham kết thúc cuộc đấu đá của hai người. Hai người nhanh chóng chạy vào trong rừng. Nhưng vừa chạy vào rừng thì May đã biến mất không thấy đâu. Chỉ thấy kẻ mạo danh đang ở đây đợi anh ấy. Nếu muốn làm rõ chân tướng của tất cả mọi chuyện thì phải đi theo bà ta, như vậy mới có đáp án. Thật ra, May không hề biến mất, cô ấy đang bị các bạn học bắt lại. Những người này không cần quan tâm sự thật là gì, bọn họ chỉ muốn xử lý tội phản bội của May mà thôi. Anan dùng cái cớ May đang mang thai đứa con của anh ta để giữ lại một mạng cho cô ấy, sau đó nhốt May vào trong đài thiên văn. Nếu như sau này anh ta phát hiện đứa bé này không phải của mình, thì anh ta sẽ không để đứa bé này tồn tại ở trên đời. Lời này của Anan làm May cảm thấy rất sợ. Màn đêm lại càng làm cho mọi thứ trở nên đáng sợ hơn. Anan cầm đầu phe hoang dã đã quyết định từ bỏ việc rời đảo. Bọn họ sẽ xây dựng một thế giới mới ở nơi đây. Cùng lúc này, Graham đi theo kẻ mạo danh để tìm chân tướng. Trên thế giới này có rất nhiều cửa, và các cửa này đều như nhau, và có một cánh cửa dẫn vào trong hang động. Graham muốn làm rõ tại sao mẹ anh lại tự sát. Nhưng kẻ giả mạo lại nói mẹ anh không hề tự sát, bà ấy chỉ muốn đưa Graham đến cánh cửa đó. Và cánh cửa đó nằm ở dưới đáy hồ. Nếu như muốn tìm hiểu chân tướng thì Graham phải tự mình xuống đó mà tìm. Cái bí mật này đã ám ảnh Graham rất lâu rồi, lần này anh nhất định phải làm rõ nó. Sau khi xuống dưới đáy hồ, anh thấy có một con đường không biết dẫn đi nơi nào. Graham cứ theo con đường mà bơi vào trong. Không biết đã xảy ra chuyện gì mà đột nhiên cửa vào bị đá rơi chặn lại. Graham tìm khắp bốn phía nhưng vẫn không tìm ra cái gì cả. Anh ấy đã bị mắc kẹt ở trong nước. Khi anh đang dần dần mất đi ý thức, dường như anh thấy bố nuôi đang giang hai tay ra. Bố nuôi ôm Graham khi còn bé vào lòng. Lúc này, mẹ anh đã qua đời. Chớp mắt cái anh lại nhìn thấy bố mình. Ông ấy giao ra một con dao. Bố nuôi đưa tay ra cầm lấy và hứa sẽ chăm sóc Graham thật tốt. Từ đó hai người sống nương tựa vào nhau. Bố nuôi dạy cho anh cách sinh tồn, dạy anh đạo lý đối nhân xử thế. Quay đầu một cái, anh lại nhìn thấy lúc bố nuôi qua đời, nhìn thấy mẹ mình mặt đầy nước mắt. Đột nhiên anh ấy tỉnh lại, cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Anh ấy tiếp tục bơi về phía trước, cuối cùng cũng bơi lên được đến mặt nước. Nhưng vẫn còn một bậc thang vô tận đang chờ đợi anh ở phía trước. Anh từ từ đi về phía trước, đến được một chiếc cửa lớn làm bằng vàng. Anh dùng lực mở cửa ra, ánh sáng ở bên trong khiến anh không thể nào mở mắt nổi. Sau khi ra ngoài, anh lang thang không có mục đích đi trong thế giới mới. Đột nhiên chân anh bị vướng một cái gì đó. Anh cúi xuống xem, thì ra đó là một tấm bia đá. Trên đó có viết điểm cao nhất Thái Lan. Anh đi trên con đường rộng lớn. Đột nhiên một cái túi đã thu hút sự chú ý của anh. Sau khi mở túi ra chỉ thấy một mảnh sắt vụn có viết hai chữ khốn nạn. Đột nhiên một mũi tên bay về phía anh. Sau đó thì có một nhóm người đuổi theo. Anh chỉ có thể bán mạng mà chạy. Không lâu sau, cảnh tượng trước mắt làm anh vô cùng kinh ngạc.
thế giới bên ngoài đã gặp thiệt hại nghiêm trọng. Trong lúc này, đám người đó cũng đã đuổi tới chỗ anh. Dường như nữ chính đã nhận ra Graham. Graham cũng rất kinh ngạc, không ngờ có thể gặp lại cô ấy ở đây. Người đàn ông ở bên cạnh nữ chính bỏ khăn che mặt xuống, đây chính là người đã chết từ lâu rồi. Câu chuyện mắc kẹt đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn sự quan tâm của mọi người dành cho Ong Mật. Đăng ký kênh để có thể nhận thông báo video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại mọi người.